Chú ý xem, chiếc xe tải nặng nề chuẩn bị lao lên con dốc hiểm trở. Không ngờ khúc cua lại gấp khúc đến bất ngờ. Mặt đường thì trơn trượt như bôi dầu, khiến chiếc xe khổng lồ vô tình trượt ra sát lề. Đầu xe tròng gọng, mất cân bằng hoàn toàn. Phần mũi xe cứ nhấc bổng dần lên không trung. Tài xế lạnh sống lưng, nhận ra nguy cơ, vội vàng đạp lùi xe lại phía sau, hy vọng lấy đà vượt qua điểm chết. Nhưng địa hình này quá khắc nghiệt, chỉ còn cách đạp ga hết cỡ, dùng sức ì khổng lồ chống lại trọng lực. Bằng một cú tăng tốc thần tốc, xe vọt lên lưng chừng núi, thành công đến bất ngờ, nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang. Đường hẹp không chỗ quay đầu, mũi xe vẫn ngoan cố nhấc cao dần, chỉ cần chệch một ly là lật nhào tức khắc.